Cảm ơn cơ hội được đồng hành, uống và lá cà cùng La Café Coffee. Dành riêng cho những ai đang xem và nghe Have a Sip, bạn có thể nhập coupon SIP SIP để được giảm giá 15% tại website lacaf.com và tại cửa hàng. Các bạn có thể nghe bản full của podcast tại playlist Have a Sip trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên rằng chúng ta có hẹn vào tối thứ 6 hàng tuần trên các kênh của Vietcetera. Xin mời các bạn đến với Have a Sip uống gì không của Vietcetera. Đây là một chương trình mà chúng tôi mỗi lần đến mời một khách mời cộng với mời một đồ uống. Sau đó thì trò chuyện về tất cả những gì mà chúng ta quan tâm. Nhưng mà thường thì mình hay chọn khách mời mà có nhiều chữ một tí. Tức là họ hay viết lách này, họ làm vlog này, thỉnh thoảng họ viết cả rap này, họ làm thơ này. Thì hôm nay mình có một người tên là Giang ơi. Xin chào Giang ơi, đến với Have a Sip. Xin chào chị Minh. May quá, chị vừa mới nói là chị muốn mời nhiều người có nhiều chữ. Ngày hôm nay em mặc một cái áo có nhiều chữ. Đúng. Và cái thời điểm mà chúng tôi ghi hình cái cuộc trò chuyện này là ngày 23 tháng 12. Lúc phát sóng thì sẽ muộn, đến tay mọi người muộn hơn một chút. Nhưng mà trông như là hai tông màu chủ đạo của Giáng sinh, màu đỏ và màu xanh. Nói chung là mình có một cái mùa lễ hội. Hôm nay đến thì Giang, mình có hỏi trước, cũng khá là tình cờ cùng uống cold brew, một loại cà phê ủ lạnh, không có đường, không có sữa gì hết. Nếu coi đồ uống là một thứ mà đại diện cho tính cách của mình thì cái cà phê ủ lạnh này có giống Giang không? Em nghĩ là em sẽ không nói như vậy, tại vì em thích uống cold brew tại vì nó nhạt. Thế à? Không phải là tại vì em nhạt cho nên em thích uống cold brew. Cái này là tương đối là khá đậm chứ sao nhạt. Tức là vậy, so sánh với những cái dạng cà phê mà em uống từ trước đến giờ, tức là cà phê pha bằng nước nóng, thì cái vị đắng nó ra. Cho đến khi mà em thấy cái cold brew, ôi sao cái vị nó thanh nhẹ, sao nó mát mẻ mà nó dễ uống đối với mình. Nhiều người nói rằng là khi mà cà phê mà nó nhạt nhạt như vậy thì không phải là cà phê, tại vì người ta thích cái vị mạnh, người ta thích cái vị đắng. Thế nhưng mà em thì lại ngược lại. Bởi vậy cho nên là không những là em thích đi mua cold brew uống, mà là em làm chính là cái người pha cold brew hàng ngày. Tại vì không những là nó dễ uống mà nó lại còn quá dễ làm đi. Chị chỉ cần đúng là múc cà phê vào, xong rồi đổ nước nguội vào, thế xong rồi để tủ lạnh qua đêm, ngày hôm sau uống. Đó, thì là hàng ngày em đều pha hết bằng cái bình French press ấy chị. Thì là rồi. Em có cái bình đó, thì hàng ngày em pha em uống thôi. Thế nhưng mà em chẳng nhẽ em lại nói là tại vì em nhạt quá, thế cho nên là em cũng muốn uống đồ nhạt nhạt. Chị sẽ nhìn em một cách khác. Em là người thứ hai đã tự pha cold brew ở nhà. Có một bạn biên kịch Khánh Hoàng, nếu các bạn có xem cái tập đó, Khánh Hoàng là biên kịch của Em Chưa 18 và tất cả các thể loại phim ăn khách khác ở Việt Nam, thì có nói một cái chuyện là bạn ấy hay pha cold brew ở nhà và hay uống. Nhưng bạn ấy có lý giải cho việc đấy là nó khá là lười, tức là nó khá là dễ làm. Trong khi một cái người mà đứng ở phía bên kia hàng rào nhá, là thì mình người không pha cold brew mà hay pha kiểu thủ công nước nóng, thì mình thấy cái việc mà chảy chậm như vậy là đòi hỏi một sự cầu kỳ. Thì là bạn nhìn theo hướng lười hay là cầu kỳ? Lười chị. Tại vì thực sự là chỉ có cho cà phê vào, thế xong cho nước vào, thế xong rồi để vào tủ lạnh 10 mấy tiếng đó, thì là ngày hôm sau mình có cà phê uống thôi. Tức là mình thành một cái routine, mình thành một cái thói quen đó của mình, là đúng đến chừng đấy giờ chiều thì là mình sẽ lôi cái bình đó ra. Cái bình đó thì khi mà mình uống xong vào buổi sáng sẽ được rửa ở trong máy rửa chén cho đến buổi trưa thì nó xong. Cái buổi trưa nó xong thì là mình lấy ra khỏi máy rửa chén, xong mình pha cà phê mình để vào, thì đó là đầu giờ chiều cho đến qua buổi tối, qua buổi đêm, cho đến sáng hôm sau thì mình lại lôi ra mình uống. Và cái vòng đấy nó lại lặp lại, nó cứ lặp lại hàng ngày như vậy đối với em, và nó đã thành thói quen rồi. Bởi vậy cho nên là để nói là cái cà phê này cầu kỳ phải ủ bao nhiêu tiếng đó, thế nhưng mà mình đâu có phải nằm mình ấp nó 10 mấy tiếng đâu, mà mình chỉ để nó vào tủ lạnh trong chừng ấy lâu thôi mà. Bởi vậy đối với em nó là cái thuận tiện thôi, lười thôi. Nhưng ở phía thì mình nhìn thì lại thấy là ví dụ thì mình uống nóng bởi vì mình thích cái việc là muốn là phải có ngay. Mình không chịu được cái việc là phải bao 10 mấy tiếng trôi qua thì mới có. Nên thì mình tin là có một cái vẻ đẹp của sự tĩnh lặng nằm ở cái sự lười đấy. Tức là có hai thứ mình thấy qua cái thói quen đấy. Một là cái sự mà có thể chờ đợi, không phải vô tình mà người ta làm được việc đấy đâu. Có thể chờ đợi 10 mấy tiếng đấy để có cà phê. Điều đấy đồng nghĩa với việc là thế giữa chừng nhỡ mình thèm cà phê thì mình giải quyết câu chuyện đấy như thế nào?
Dạ đúng là theo một cách lãng mạn thì nó là nghệ thuật của sự tĩnh lặng và nghệ thuật của chờ đợi đó. Thế nhưng mà thực sự là nếu mà khi mà em không chờ được, chẳng hạn em cần ngay một cốc cà phê thì em sẽ đi mua, em sẽ chạy xuống nhà và em mua cold brew của người ta đã làm rồi đó. Okay. Thì đó là cái trường hợp mà em chẳng may quên hoặc là thèm bất chợt. Cái thứ hai là cũng không phải là mình ngồi và mình chờ đợi và mình phải thiền trong cái lúc mà mình chờ đợi mười mấy tiếng nó pha cà phê. Nó giống như là khi mà chị giặt đồ thì là chị bấm máy giặt thì chị phải chờ 2 tiếng đồng hồ chị mới được phơi, phải không? Thì giống như ai cũng vậy thôi, ai cũng phải chờ đến cái lúc mà đồ giặt xong thì mình mới lấy ra để mình phơi. Thế nhưng mà mình đâu có gọi đó là nghệ thuật của sự tĩnh lặng khi mà mình phải chờ đồ giặt. Không, đấy tại vì máy giặt nó hơi ồn ào chứ còn nhưng mà sẽ có. Ý là khi mà nó giặt thì chị cũng bỏ đi chị làm việc khác chứ chị có đâu có ngồi chờ nó. Bởi vậy cho nên là cái giặt đồ nó đâu thể gọi là nghệ thuật của chờ đợi. Đúng, cũng đúng nhưng mà cũng sai. Nó sẽ đến nghệ thuật của sự sắp xếp, đúng không? Chị nhìn thấy cái cách Giang miêu tả là phơi đồ trên sàn phơi gọi là nghệ thuật sắp xếp à chị? Đúng, có chứ, đúng không? Nó phải có nghệ thuật ở trong đấy. Bản thân mình tin là mọi thứ nó đều có nghệ thuật ở trong đấy. Nó không có cái gì mà nó tịnh. Tại sao có những người phơi đồ nó lại ngăn nắp hơn người khác? Tại sao? Em có nhớ, không biết chị không biết, nhưng bố mẹ chị chẳng hạn, ví dụ như là có 10 cái khăn, sẽ có những người mà phơi đủ 10 cái khăn ở trên cái dây đấy, nhưng có những người sẽ không phơi đủ. Rồi, ok. Có nghệ thuật của sự sắp xếp ở trong đấy. Thực sự là em phải đồng ý với chị ở một cái mức độ nào đó đối với cái việc phơi đồ chẳng hạn vậy. Ok, bây giờ cái dây đồ của em nó có 3 cái dây, tức là nó là cái mà gắn lên tường, thế xong rồi nó rích rắc nó gập vô. Thì bao giờ mình phơi thì mình kéo ra. Khi mà mình kéo ra thì về cơ bản nó có 3 cái thanh song song nhau để mình phơi. Và ở trên đó nó có những cái lỗ xếp đều nhau, mỗi lỗ nó đều cách nhau một cái khoảng cách chính xác như vậy. Thế thì luôn luôn khi mà em phơi, em sẽ phơi đúng 2 cái thanh dây ở hai bên thôi. Tại vì em bỏ qua cái thanh ở giữa. Tại vì nếu mà phơi ở cái thanh ở giữa thì quần áo nó sẽ chạm nhau. Nó sẽ không khô và nó sẽ hôi. Cho nên em chỉ phơi vào 2 cái thanh ở hai bên. Và mỗi cái món đồ thì nó phải cách nhau 2 lỗ. Không bao giờ nó liền lỗ với nhau. Mỗi khi mà cái chị dọn nhà, chị sang nhà em, chị dọn nhà và cái lúc đó thì em lại đang đi quay hay đang đi làm một cái việc gì đó, chị thấy đồ xong rồi, chị lấy ra chị phơi mà chị lại phơi ở hai cái lỗ ở cạnh nhau thì em rất khó chịu. Em rất khó chịu nhưng mà em không nói, tại vì chẳng nhẽ mình nói ra thì nó rất kỳ. Đó, cho nên là lúc nào mà em thấy chị phơi đồ như vậy, em cũng phải về, em cũng phơi lại và em cũng dàn lại đồ theo đúng cái thứ tự mà em muốn, để cái đồ nó không có chạm nhau thì nó mới khô. Và khi mà em làm như vậy mỗi ngày thì em biết chính xác số món đồ của một mẹ giặt là 19 món và 19 lỗ cách nhau. Không bao giờ em giặt 20 món. Rồi, chị đã hiểu là bây giờ em đồng ý ở cái gì rồi, đúng không? Nhưng mà này, trong cuộc sống em, từ việc pha cà phê cho đến việc phơi đồ nó có luôn được ngăn nắp như vậy không? Không ạ, không phải cái gì nó cũng tuyệt đối như vậy. Cũng có những lúc em rất là bừa bộn, ví dụ như là vớ của em vứt khắp nơi. Chồng em lúc nào cũng phải đi quanh nhà nhặt vớ cho em, rồi mèo nó tha đi chỗ nọ chỗ kia, thế xong rồi lại phải đi nhặt vớ, quét vớ, nhấc cái sofa lên có 7 cái vớ ở đấy, dòm xuống cái tủ có 3 cái vớ ở đấy. Mọi người có nhiều vớ, có tất. Có vớ mà em lại em rất khó chịu ở một cái là em lại hay đi cái vớ mà nó nhỏ xíu, tức là cái vớ mà khi mà đi vào đôi giày thì nó ẩn dưới đôi giày chứ nó không có lộ ra, bởi vậy cho nên là nó ở khắp nơi và rất rất là khó tìm. Thế nhưng mà đấy là cái thói xấu của em, gần giống như là em không có đủ cái neuron thần kinh của em, nó không tập trung vào cái việc là bây giờ mình về nhà, việc đầu tiên mình cởi vớ ra. Thế nhưng mà em không có cái sự tập trung thần kinh để em có thể phân tích được là sau khi mà mình cởi cái món này ra rồi thì bây giờ mình phải cất nó vào trong chậu giặt. Đó, thì em lại không có cái phản xạ đó, mà em cứ cởi ra ở đâu là em để ở đó để em tập trung vào cái việc, em suy nghĩ vào cái việc tiếp theo. Cho nên em nghĩ em là cái người thích cái sự sắp xếp. Thế nhưng mà ở một cái mức độ nào đó em không phải là người tuyệt đối. Thế nhưng mà em phải công nhận là một cái gì mà em đã sắp xếp theo ý của em rồi thì em sẽ tuân theo nó tuyệt đối. Ví dụ như là routine phơi đồ của em, không bao giờ em giặt 20 món hay là 21 món, tại vì nó sẽ bị dồn vào những cái lỗ cạnh nhau. Thế nhưng mà cái đấy mình đang nói rất là rõ được những cái mà có thể đếm được, tất cũng đếm được, đồ thì cũng đếm được, cà phê bao nhiêu tiếng đấy cũng đếm được. Thế còn với những cái kiểu mà khó đếm hơn, kiểu content, nội dung,
thì em có phải là người ngăn nắp trong cái việc làm content của mình không? Em nghĩ em là người nguyên tắc trong công việc. Em có những cái nguyên tắc mà lâu dần nó thành cái cảm mà không phải lúc nào mình cũng phải nói ra thành lời hay là viết thành một quyển nội quy. Thế nhưng mà trong bản thân mình, em thì được may mắn một cái là em phải nghe rất ít người. Trong công việc của em chủ yếu là những cái quyết định đưa ra là em là người được quyết định cái công việc của mình, cho nên em cũng là người được tự đưa ra những cái nguyên tắc của mình, và những cái nguyên tắc đó thì mình lâu dần mình thành cái cảm trong người mình thôi. Khi mà mình cảm thấy cái này là theo nguyên tắc của mình thì mình sẽ làm cái việc đó như vậy, và mình sẽ không đi chệch cái nguyên tắc đó. Tuy nhiên trong cuộc sống có rất là nhiều những chuyện mà nó xảy ra mà nó làm cho mình đi chệch cái hướng của mình, và cái lúc đó mình sẽ cảm thấy tương đối là khó chịu, gần giống như là mất cân bằng vậy đó. Tại vì hình dung là cái giá của việc không có một người sếp hay là không có một bộ máy để mình đi theo là mình không có bất cứ một cái gọi là pattern, là một cái structure, một cái nhịp cố định mà mình đi theo nó. Khi mà mình có một cái nhịp cố định của một tập thể hoặc là một bộ máy quản lý, mình cảm thấy như vậy mình đang làm đúng, mình đi đúng hướng, và mình thỏa mãn những cái yêu cầu mà mình cần phải thỏa mãn đó. Thế nhưng mà khi mà mình là một mình lúc nào mình cũng nghĩ là mình làm như này chưa đủ tốt, mình làm như này là chưa có đến cái mức tốt nhất mà mình có thể làm được. Bởi vậy cho nên là rất quan trọng một cái người tự do như em phải xây dựng nên một cái chế độ, một cái bộ máy của riêng mình cho mình, để mình không cảm thấy là mình đang giống như là mọi thứ nó linh tinh loạn hết cả lên và mình mất cân bằng. Đó, khi mà bất cứ có chuyện gì xảy ra một cái, mình không có ai để đổ lỗi hết. Mình không có một ông sếp hay là mình không có một cái bộ máy mình nói quy trình này nó sai, tôi đúng. Đó, không có những cái để đổ lỗi như vậy, tại cái này tại cái kia, mà mình chỉ có một mình để nhận lỗi với mình thôi. Bởi vậy cho nên là em phải làm rất nhiều việc một mình em, với em, dưới cái kỷ luật của em, để em có thể tìm được cái sự cân bằng trong công việc của em. Nhưng mà chị tò mò một chút, trước khi mà em bắt đầu làm vlog, làm YouTube, làm podcast, em có đi học và làm một cái công việc khác đúng không? Lúc đó thì em làm nội dung gì nếu mà không phải là cho Giang ơi vì Giang ơi ấy? Trước, trong khoảng 1 năm đầu, kể từ khi Giang ơi từ 0 người đăng ký cho đến 100.000 người đăng ký, là em có một công việc vào ban ngày. Em đi làm marketing cho một công ty gọi là phía nhãn hàng. Cái này những người làm quảng cáo sẽ biết, ở trong ngành quảng cáo thì về cơ bản là có một số phía lớn là phía agency, mình đứng ở giữa khách hàng và giữa các KOL, talent, outsource, nghệ sĩ đó. Thì hoặc là mình là nghệ sĩ, hoặc là mình là agency, hoặc là mình là nhãn hàng. Thì em là nhãn hàng vào cái thời điểm đó, em làm cho công ty đó. Thì em được học cái cách kỷ luật của một tập thể. Thì em áp dụng cái đó vào trong công việc của em. Tức là có những cái điều mà em cảm thấy là cái này, ý tưởng này mình muốn làm cho công ty của mình muốn ra một cái nội dung như vậy cho cái sản phẩm của công ty. Thế nhưng mà ông sếp ông không thích. Cái em nghĩ thôi hay là mình làm như thế cho bản thân mình, thì là mình làm như thế mình vui. Cái lúc đấy nó chỉ là sở thích, chị không bao giờ em nghĩ nó là có một cái tiềm năng là nó sẽ trở thành công việc toàn thời gian của em. Em chỉ làm như thế buổi tối rồi cuối tuần, rồi em làm cho vui. Nhiều khi cuối tuần em cũng cảm thấy là em lười đi chơi, em muốn ở nhà em làm video em đăng. Thì đó là cái cách mà em tìm cái sự cân bằng trong cuộc sống, như bất cứ một người nào khác đi làm từ 9 giờ đến 5 giờ, sau đấy buổi tối về có những cái thú vui. Thì em cũng có như vậy thôi, cho đến khi mà cái kênh nó lớn vượt ngoài cái mức hình dung của em, thì em mới suy nghĩ là cái này liệu nó có thể từ cái mức buổi tối và cuối tuần nó có thể trở thành 24/7 được không? Thì tới cái lúc đó em nhận ra cái tiềm năng của nó, và em mới bắt đầu suy nghĩ, em mới bắt đầu
hành động để biến cái kế hoạch đấy thành sự thật, và cái kế hoạch đấy nó xảy ra trong một khoảng thời gian, chứ không phải là em đùng một cái là em quyết định là em nghỉ việc, là không có. Em chuẩn bị trong một thời gian cũng tương đối cũng vài tháng đấy, cũng 4, 5, 6 tháng, 7 tháng rồi đó, thì là em mới bắt đầu, em mới dành nửa lương ra em để đó. Bình thường thì em để dành được khoảng cỡ 1/3 lương. Thế nhưng mà từ cái tháng đó em quyết định là ok, bây giờ mình sẽ phải chuẩn bị, thì là em hưởng một nửa lương, em để một nửa lương ra đó em để dành. Thế xong rồi em làm video, em chăm viết post hơn, em làm video nhiều hơn, rồi em cố gắng em làm sao em phát triển cái kênh hơn, cho đến khi cái ngày mà em quyết định em nghỉ việc đó, thì em không bao giờ quên cái ngày hôm đó. Mặc dù cái câu chuyện này em kể rất nhiều lần rồi, nhưng mà không bao giờ em quên được là buổi tối của cái ngày mà em nghỉ việc đó, là em mời bạn em sang ăn tối. Cái buổi tối hôm đó, trong khi tụi em đang ăn ốc, thì em hit 100.000 người theo dõi. Và cái ngày hôm đó em không bao giờ quên. Cái ngày hôm đó em không hề đặt ra kế hoạch là cái ngày hôm đó mình nghỉ mình sẽ hit chừng ấy người theo dõi. Đó là một cái cột mốc. Đó là một cái cột mốc mà mình đạt được cái nút bạc đó. Thì đối với một YouTuber, cái cột mốc đó là một cái cột mốc rất là đáng nhớ. Tại vì đó là cái thành tựu mà mình có thể sờ được. Cái nút bạc là cái nút đầu tiên mà mình đạt được. Đó, nó đặc biệt lắm. Nó rất là đặc biệt. Mặc dù sau này khi mà mình giành được nút vàng á, thì rõ ràng cái nút vàng là cái điều mà nó là cái thành tựu lớn hơn cái nút bạc rất là nhiều. Thế nhưng mà không bao giờ em quên cái cảm giác lúc mà em đạt được cái cột mốc đó của em một cách rất là tình cờ vào cái ngày hôm đó, là em biết là cuộc sống của em nó sẽ thay đổi mãi mãi từ cái thời điểm đó. Và bây giờ từ đấy đến giờ thì đã 2 năm rồi. Và em đi qua cũng rất nhiều. Nó không phải là một con đường bằng phẳng đâu. Mặc dù có thể là nhìn nó có vẻ như vậy, thế nhưng mà nó không phải là con đường bằng phẳng. Em phải phân tích, em phải chiến đấu, em phải thay đổi bản thân em rất là nhiều. Bản thân em có rất là nhiều câu hỏi, hoài nghi. Mình làm một mình mà, thế cho nên là nhiều khi mình cũng tính cách mình cũng thay đổi này, năng lượng mình cũng thay đổi. Có những cái điều mà mình gặp trong cuộc sống mà cũng làm cho mình nhận ra những cái điều mà mình chưa biết trước đây. Thì trong 2 năm thì mình cũng trở thành một con người khác, mình cũng học những cái điều mới. Thế nhưng mà dần dần em học được cái cách là mình không có đặt kỳ vọng tuyệt đối cho một cái điều gì ở tương lai phía trước. Mình không có một cái kỳ vọng tuyệt đối. Mình có một cái hình dung tương đối, và mình cố gắng mỗi ngày. Đôi khi mình chỉ cần đi qua cái ngày hôm đó thôi, và sau đó cái ngày tiếp theo mình làm cái điều tương tự. Từng ngày một. Chứ nếu mà mình ngồi đây mình nghĩ ôi, sự nghiệp của mình tháng sau, năm sau, 10 năm sau, 5 năm kế hoạch, nó sẽ rất là nặng nề, nó đè nặng lên cái đầu mình như vậy. Đôi khi mình chỉ cần qua cái ngày hôm nay thôi, mình làm xong cái việc của mình ngày hôm nay ở trong cái to-do list, sau đấy ngày mai mình sẽ tiến tới cái to-do list của ngày mai. Đó, thì đó là cái cách để em dần dần em học được, và em chấp nhận cái sự không hoàn hảo của tất cả các thứ mà em nghĩ rằng nó phải hoàn hảo. Đó, cái điều gì mà nó không hoàn hảo, mà nó không như ý mình nó xảy ra, mình nhận nó, mình chấp nhận nó, mình rút kinh nghiệm từ nó, sau đấy thì mình đi tiếp, tại vì mình có cách nào khác đây. Nhưng bây giờ 2 năm từ cái thời điểm mà cái nút bạc của em đến bây giờ 2 năm đúng không? Thì mình có kiểm tra thì thấy có 299 video đã được thực hiện. Có một cái khoảnh khắc là thì mình và Giang cùng bay một cái chuyến bay sang Bangkok. Thì Giang ngồi một hàng riêng rất là im lìm. Thế sau đó thì mình có nhìn kẽ hai cái ghế thì thấy hóa ra đang ngồi dựng video. Sau đó thì tại vì Giang có một cái vẻ ngoài, nếu mà không phải trên vlog thì trông rất là lạnh lùng, nên là mọi người ít khi dám hỏi. Là khi Giang nói là không em bận rồi thì mọi người sẽ hay nghĩ là khó gần hay là nhưng mà mình sau đấy thì đều biết là tại vì mải phải dựng video ở trong phòng, nào là bởi vì cái video này nó chưa lên được đấy, thì phải làm việc rất là nhiều. Thì mình hiểu lúc bạn phân tích cái việc là đôi khi chỉ có một mình ở trong cả một cái, nó như là one man show á, người ta phải làm hết mà người ta sẽ phải căng ra rất là nhiều. Nhưng mà trong 2 năm vừa qua, những cái mà đạt được thì cũng đã, cái thành tựu cũng rất là tốt rồi này. Cái việc mà thì mình cũng tin rất nhiều về cái hành trình lớn lên, thay đổi, khác đi của bạn. Thế thì bây giờ cái gì là tiếp thì Giang có nghĩ nhiều không? Hay là cũng chỉ nghĩ mỗi ngày thôi?
Đến giờ thì em học được cái cách chỉ nghĩ mỗi ngày thôi. Tại vì sao chị biết không? Nhiều khi cái việc nghĩ tiếp, nghĩ xa nó không giải quyết gì à? Nó không giải quyết được vấn đề gì cả. Cái này là một ví dụ mà mình có thể đi ngay lại, trở lại cái chuyến đi Bangkok mà mình đi đó. Thì dành cho những bạn mà chưa có biết về chuyến đi đó, thì cách đây đúng 1 năm, là tháng 1 của năm 2020, thì Giang và chị Thùy Minh có tham gia một cái chương trình, một cái hoạt động của YouTube gọi là Creators for Change, là mình thực hiện những cái video vì phụ nữ, dành cho phụ nữ đó. Thì mình mới sang Bangkok cùng với chị Thùy Minh tham gia một chuỗi những cái hoạt động dành cho các nhà sáng tạo. Và cái lúc đó em thực sự là em cảm thấy là em bất tử. Em cảm thấy đây là khởi đầu của một năm mới mà em sẽ còn quay cuồng, và em sẽ còn bay nhảy hơn cả năm 2019 nữa. Và năm 2019 em ở khắp nơi. Em tưởng tượng năm 2020 nó sẽ kinh khủng hơn thế, và mình sẵn sàng cho bất cứ cái gì. Cho đến khi em trở về từ chuyến đi Bangkok. Em không biết, đấy cũng gần như là một trong những chuyến đi cuối cùng của năm. Và có thể cũng là một trong những chuyến đi cuối cùng của 3 năm nữa. Và ban đầu đó thì thực sự khi mà cái kỳ vọng của mình nó quá lớn vào một năm như vậy, thì mọi người có thể hình dung là cái năm vừa rồi nó không dễ dàng đối với em. Và em phải đối mặt với tất cả những cái sự mà em cảm thấy là giống như là vũ trụ nó tước đi tất cả những cái cơ hội mà mình đáng nghĩa ra là mình có, tất cả những cái sức lực mà đáng nghĩa ra là mình có, những cái dự định vào cái lúc mà mình cảm thấy nhiều sức lực nhất, mình cảm thấy nhiều tiềm năng nhất, mình cảm thấy là mình có đủ cái độ liều lĩnh và còn đủ cái tự do để mình có thể đi bất cứ đâu, làm bất cứ gì, và mình liều theo bất cứ cái cách nào mà mình muốn, thì vũ trụ nó tước đi tất cả những cái đó của em. Và em cảm thấy bị tức giận ấy. Mà tức giận ai bây giờ? Tức giận vũ trụ hả? Chỉ có mình với mình ngồi trong một cái phòng giãn cách xã hội trong 20 ngày. Và cái khoảng thời gian đó thực sự nó khó khăn với em. Và mình dễ rơi vào trong một cái trạng thái nó khá là độc hại. Tại vì khi mà mình cảm thấy như vậy thì mình cảm thấy rất là tội lỗi. Tại vì trên thế giới có rất là nhiều người đang đi qua những cái hoàn cảnh nó ngặt nghèo và nó khó khăn hơn rất là nhiều. Thế cho nên là mình cảm thấy là tại sao mình lại có quyền cảm thấy như vậy, tại sao mình lại có quyền phàn nàn về cái tình thế của mình, trong khi mình quá sướng rồi. Mình ở Việt Nam là tình hình so với bạn bè thế giới hiện nay là quá sướng, thực sự luôn á. Thế nhưng mà không thể nào mà mình ngừng bản thân mình khỏi những cái cảm giác như vậy. Và em nghĩ đến những bạn khác, em nghĩ đến người theo dõi của em, những bạn mà mất việc, những bạn mà đang định đi học, cuối cùng năm nay không có đi học được mà không biết là có nên đi học hay không. Tất cả những bạn mà đang đi qua những cái hoàn cảnh khó khăn hơn em rất là nhiều. Và em cảm thấy là em phải ở đây vì các bạn ấy. Em phải làm các bạn vui, em phải làm các bạn yên tâm, em phải làm chỗ dựa tinh thần của các bạn. Khi mà các bạn ngồi một mình ở trong phòng giống như em thì các bạn phải có thể lên YouTube và các bạn có thể tìm đến em. Cho nên em phải là cái chỗ dựa đó cho người ta trong cái lúc mà em không có chỗ dựa nào cả. Wow, nhưng lúc đấy có khó không? Lúc đấy giống như một cái người mà lúc nào cũng phải đúng không? Tại vì mình có người theo dõi và mình luôn làm những cái video rất là tích cực. Giống như là bạn lúc nào cũng phải pump một cái năng lượng vào mọi người. Khó không? Ít nhất là cuộc sống cá nhân của em nó cân bằng. Đó là em luôn luôn khi mà em trở về ấy, tức là tất cả những cái sóng gió mà em có thể gặp ở trong sự nghiệp của em lúc nào khi mà em về đến nhà em đóng cửa nhà lại, nó chấm dứt, nó ở ngoài. Ở nhà em có chồng em biết là chồng em luôn luôn ở đó. Em gặp bất cứ chuyện gì, em có nổi tiếng, em không nổi tiếng, em béo, em gầy, em sao đó thì ông vẫn cứ ở đó cùng với em. Thì ít nhất là gia đình em và chó mèo của em ok, ở trong cái gọi là cái vùng an toàn của em, nó ở đó. Ít nhất là em có cái điều như vậy. Tuy nhiên là tại vì đối với em cái sự nghiệp của em, công việc của em nó rất là quan trọng đối với em, nó là một phần rất lớn trong cuộc sống của em. Cho nên là cái khoảng thời gian đấy nó rất là khó khăn đối với em. Bây giờ thì em vượt qua rồi thì em có thể nhìn lại và em có thể
nhìn tất cả cái quá trình đấy một cách rõ ràng hơn. Thế nhưng mà vào cái thời điểm đó nó giống như là một cái mây mù ấy. Mình không cảm thấy là mình hiểu cái chuyện gì nó đang diễn ra và cái chuyện gì nó chuẩn bị diễn ra trước mắt. Bởi vậy cho nên bây giờ để mà chị hỏi em một câu là năm 2021 có gì á là em không phải trả lời, em không biết nó có gì hết trơn. Thế nhưng mà em chỉ biết một điều là như vậy này, 2021 dù nó có gì thì em cũng sẽ vượt qua như cái cách mà em vượt qua 2020. Có thế thôi. Ngày hôm nay em làm xong cái việc ở trong to-do list của em, xong em đi ngủ. Ngày mai to-do list em sẽ quay lại với cái tâm trạng của ngày mai. Đó, đấy là cái nhiều khi mình chỉ có thể nói thế thôi. Nhiều khi mình chỉ có thể nói là hôm nay mình làm hết sức. Thế thôi chứ còn không thì mình hiểu. Nhưng mà cái từ cái giấc ngủ, tại vì Giang thì không nhắc đến giấc ngủ, nhưng mà Giang nhắc đến cái ngày mai á, thì mình cũng hay nghĩ về giấc ngủ lắm. Có rất là nhiều việc khó mình không có giải quyết được trong ngày, nhưng chính vì thế nên có những cái câu là người Pháp có một cái câu đấy, người Anh nói câu đấy, sleep with your problems, đi ngủ. Bởi vì không phải là đi ngủ chưa giải quyết, mà thực ra là mình hãy để cho não bộ và giấc ngủ của mình nó tự giải quyết một cách nào đấy. Sáng sau mình gần đây thì mình cũng học cái cách đấy, mình dừng lại, mình học cách dừng lại. Thực ra là với nhiều người mà không biết Giang có giống như vậy không, nhưng thì mình cũng bản thân là một người mình hay chuyển động, mình cũng hay tạo ra một cái hình ảnh là mọi người luôn nghĩ rằng mình chuyển động và mình sẽ làm được cái điều đấy, nên là sẽ có những cái lúc mà mình rất là xấu hổ khi mình phải dừng lại. Thế nhưng mà gần đây mình cũng học được là đôi khi mình dừng lại thôi, mình mệt thì mình dừng lại. Tại sao cứ phải nghĩ quá dài quá lâu? Thì cái việc đấy cũng là một cái trải nghiệm quan trọng. Thành ra nó dẫn đến một cái câu hỏi mà thì mình luôn hỏi khách mời của mình, đấy là nếu mà ngày mai bạn phải đến một cái hoang đảo và bạn không biết ngày trở về, trước khi đi thì bạn chỉ mang một cuốn sách thôi, thì đấy là cuốn sách gì? Em sẽ chết đấy. Chết là cái việc đi hoang đảo á, hay là chị đừng hỏi em về cuốn sách, chỉ cần lấy đi wifi của em. Tức là bạn không, tức là sao bạn không phải là người sẽ đọc một cuốn sách thực tế vật em đọc lý. rất nhiều sách, nhưng em chỉ có thể đọc sách khi mà cuộc sống của em nó bình thường. Chứ bây giờ chị nhốt em vào tù hoang đảo hay hoang đảo mà, tù hay hoang đảo thì nó cũng là như có thế. Có gió này, có trời, có biển mà. Bình thường em nối mạng em vẫn có trời, có biển, có gió bình thường. Vấn đề không phải là trời, biển và gió. Vấn đề là có mạng hay không? Cuộc sống của em gắn liền với internet. Em không thể sống thiếu internet được. Đó, công việc của em, kết nối của em không thể sống thiếu internet được. Em có thể mang cuốn sách là làm thế nào để sống thiếu để internet, câu được internet ở trên đảo. Không một cái gì đấy. Ok. Thế thì đây là cái điều mà chúng ta rất khác nhau này. Nhưng mà thì mình cũng hiểu, và thì mình hay lấy cái dẫn chứng. Tại vì lần trước chị có phỏng vấn cái bạn mà rất hay nhắc đến cái tên bạn này, Joe Sabia, là cái người làm 73 questions trên Vogue ấy. Thì mình cũng hay đặt cái mindset của người nghĩ ra format. Mình hay nghĩ là thế mày sẽ đi đâu làm gì để nghĩ ra format. Thì bạn bảo không đi đâu hết, chỉ có mở máy tính ra thôi và xem các thứ trên internet. Và bạn ấy nói bạn không phải là kiểu người mà kiểu có thể đi dạo trong thiên nhiên mà ra ý tưởng, chỉ có đi dạo trên internet thôi. Và cái câu trả lời đấy nó đánh động vào tâm thức của chị. Hóa ra có hai loại người, và em là loại người đi dạo trên internet, đúng không? Em không nghĩ nó là loại. Em nghĩ vậy này, kiểu em nghĩ loại hay kiểu, ý là em không nghĩ nó là hai kiểu khác nhau. Mà đơn giản là con người luôn luôn có nhu cầu tiếp nhận thông tin và trao đổi thông tin, kết nối với những cá thể khác. Đó, thì hai cái nhu cầu đó nó xảy ra dưới nhiều dạng. Ví dụ như bây giờ em xé lẻ ra nha. Nhu cầu thứ nhất là nhu cầu tiếp nhận thông tin. Thế thì tiếp nhận thông tin, chị đọc sách
hoặc là chị đọc báo mạng, hoặc là chị không thích đọc mà chị nghe. Có những bạn gặp khó khăn trong việc đọc, bạn ấy thích nghe. Hoặc là có những bạn đọc hay nghe không chưa đủ mà bạn muốn trực quan, bạn ấy muốn có những cái video mà nó có những cái hình ảnh, nó tác động, nó truyền tải nội dung liên tục ở dạng hình ảnh, ở dạng âm thanh, ở dạng nhiều cái dạng mixed media, gọi là nhiều cái media form, những cái dạng thông tin khác nhau, nó pha trộn vào với nhau để tiếp nhận thông tin. Thế thì cái dạng nào nó cũng là tiếp nhận thông tin thôi, nó là cùng một nhu cầu. Đó. Cái nhu cầu thứ hai là nhu cầu kết nối với những cá thể khác. Thì khi mà em ngồi với những đứa bạn của em, so sánh với việc là em group chat với nó, em chat chít ở trên group, cùng là một thứ, cùng là một cái kết nối. Nhiều người ta cứ nói rằng là tại vì cái mạng xã hội này cho nên là mình không còn kết nối với người khác một cách đúng nghĩa. Không, tại vì người ta không sử dụng cái công cụ này theo một cái cách mà người ta cảm thấy là đúng nghĩa. Thế thôi. Không, chị hiểu ý của em rồi. Nhưng bây giờ quay lại cái câu hỏi đấy nhá. Em hãy nghĩ cái câu hỏi đấy chính là năm 2020. Nếu coi như là em đã qua cái giai đoạn là tôi chết rồi đấy, chắc chắn là cái chuyến đi để tôi chết rồi đấy, đúng không? Tôi không có internet, không có cái gì cả. Thế thì bây giờ nó chỉ có một cái, nó chỉ cho mình một cái option. Nên bây giờ trong tất cả cái đống sách em đã đọc, em không biết cái ngày về trên cái một chỗ em coi như đấy, coi như chết rồi. Thế thì bây giờ chọn mang cuốn sách nào? Em nói thật, em nghĩ là trong cái bối cảnh này thì khi mà có một cái câu hỏi như vậy thì là em sẽ theo như công thức và kỳ vọng của rất là nhiều người đối với một câu hỏi dạng tương tự, thì là em sẽ phải có một câu trả lời và một cái cuốn sách gì đó mà thực sự là mình tâm đắc, mình gối đầu giường, nó giúp cho mình hiểu về thế giới quan, nhân sinh quan, vũ trụ, tương lai, quá khứ, con người. Thế nhưng mà em nói thật, bây giờ cho em ra hoang đảo, em chẳng còn gì, tương lai em chẳng biết gì, em chỉ có đọc Doraemon thôi. Đấy, tuyệt hay, chị cũng nghĩ. Chị cũng nghĩ là ai đấy luôn bí mật có một cái, thậm chí nó trả lời trước khi em trả lời. Cho em một quyển đại tuyển tập. Ok. Nó đủ bộ, từ tập đầu cho đến tập cuối, mà nó phải là từ trái qua phải nha chị. Chứ bây giờ truyện tranh của trẻ con là cứ đọc từ phải qua trái. Em cũng cố gắng đọc theo cái kiểu đó rồi, nhưng mà em không làm được. Em vẫn phải đọc theo cái kiểu ngày xưa trẻ con em cứ đọc từ trái qua phải đó. Cho em một quyển đại tuyển tập, em cứ thế em ngồi và em chờ máy bay để đón em đọc Doraemon qua ngày. Chứ nói thật, trong một cái tâm trạng như vậy và trong một cái cuộc sống như vậy, trong một cái bối cảnh như vậy mà bắt em đọc về nhân sinh quan, thế giới quan, vũ trụ, khoa học, thiên nhiên, chị không có một kỳ vọng nào về việc là em phải mang sách gì. Tại vì chị nghĩ nó rất là con người, đúng không? Nó rất là lúc đấy mình thích cái gì thì mình mang thôi. Nhưng bây giờ này, chuyện Doraemon rất hay, đúng không? Nhưng mà tại sao lại là Doraemon? Thời của chị, Doraemon là cuốn đầu tiên được truyện tranh được phát hành. Và chị bây giờ vẫn nói lại với thằng con ở nhà là 1 điểm 10 thì bố chị mới cho chị 500 đồng. Và hết một tuần ấy mới có đủ 3.000 để mua Doraemon. Đấy, thì cái đấy là một cái liên quan lịch sử tuổi thơ của chị. Nhưng mà với em tại sao lại Doraemon? Khi mà em lớn lên thì có vài bộ truyện thôi. Trẻ con có rất là ít sự lựa chọn vào cái thời điểm đó, không có nhiều truyện tranh như là bây giờ. Thế cho nên là ngày xưa thì tụi em chỉ có ra sạp báo đấy. Thì mỗi tuần thì là nhà xuất bản Kim Đồng người ta sẽ ra một cái bộ truyện tranh như vậy. Đầu tiên người ta ra Doraemon. Người ta đã ra Doraemon đến hết Doraemon rồi thì người ta mới ra đến Conan. Người ta ra đến hết Conan rồi. Không, Conan thì lúc nào nó cũng là cái chuyện lửng lơ, đúng không? Nó không bao giờ thực sự kết thúc. Thế nhưng mà ý là nhà xuất bản nó không ra nữa. Đến lúc đấy khi mà ra xong cái bộ truyện đấy xong thì bắt đầu ra đến Nữ Hoàng Ai Cập. Thế à? Teppy là thế hệ của anh trai em. Teppy với chú Thòng với gì đó. Và mấy cái chuyện mà đá bóng Ronaldinho gì đó là Tsubasa. Đấy đâu ra tên Tây như thế, chỉ có tên Nhật thôi. Đấy thì mọi người, bạn em thì hay đọc những cái chuyện đó. Thế nhưng mà em thì em không có đọc những cái chuyện đó. Em chỉ có đọc Doraemon, sau đấy Conan, sau đấy Nữ Hoàng Ai Cập. Nữ Hoàng Ai Cập là cái bộ truyện tranh dở nhất em từng đọc từ đầu đời em đến giờ. Đấy là theo cảm nhận của em thôi. Không, nhưng mà hai cái kia hay hơn hẳn, đúng không? Doraemon với lại Conan. Dạ đấy, còn Conan thì dần dần nó vào một cái lối mòn mà em cảm thấy là
các cái câu chuyện nó bắt đầu có vẻ lặp đi lặp lại, tức là em cảm thấy hơi tức một chút, tại vì tại sao cùng là những cái người này cứ đi đến đâu là lại có người chết đến đó. Với lại mãi không lớn, không giải quyết vấn đề. Đấy, bất cứ một cái chuyến đi gì hay là trải nghiệm gì, đi đến đâu là có người chết đến đấy. Đó, là em thấy hơi tức một chút, lúc đó em còn rất nhỏ. Thế nhưng mà chuyện Doraemon á thì là nó thay đổi và mình cảm thấy có một cái sự nhẹ nhàng, và mình cảm thấy có cái sự đời thường ở đó. Ví dụ như là nhiều khi mình đi kiểm tra, mình nghĩ là giá mà có cái gì đấy, cái miếng bánh mì mà mình úp vào cái trang sách này, mình ăn một cái mình thuộc. Mơ của mọi thế hệ. Giấc mơ. Giấc mơ lớn nhất của em. Bây giờ em lớn rồi, em quên rất là nhiều những cái bảo bối rồi. Thế nhưng mà cái bảo bối mà em nhớ nhất là cái học thuộc bài đấy. Tại vì cái thời đấy là em mơ về nó trong nhiều năm. Thì đó là cái bộ truyện tranh mà em nghĩ là nó gắn liền với em nhất và em yêu nhất. Và bản thân bây giờ thì em lớn rồi, mỗi khi mà người ta ra cái phim Doraemon đó thì là em vẫn đi xem. Và em xem Doraemon em vẫn ngồi khóc bình thường, dù là em đã gần 30 tuổi rồi. Cho nên em nghĩ đấy là cái lựa chọn đầu tiên và duy nhất của em khi mà em quay lại truyện tranh thôi. Nhưng mà em lại phải đòi tuyển tập cơ đúng không? Thế phải. Tại vì hồi xưa nó có những quyển dài nữa, nhớ không? Của chị bây giờ nó chỉ chia ra. Bây giờ cái quyển dày, cái quyển mỏng tập 1, tập 2, tập 3, tập 4 cho đến tập 20 mấy đấy thì đọc vèo một cái là hết, đúng không? Bây giờ chị cho em lên hoang đảo, em phải ít nhất em phải được chọn cái quyển đại tuyển tập chứ. Ok. Nhưng mà nhá, chị thấy cái ý này rất là dễ thương, nhưng mà nó cũng đặt ra một vấn đề cho chị. Em có hay phải trả lời theo kỳ vọng không? Tại vì chị có cảm giác như là đầu em nó sẽ chiếu ra thành hai hướng. Một hướng là một cái rất là con người bản năng của em, đúng không? Là Doraemon. Một cái là em biết là người ta kỳ vọng trong những câu hỏi này thì người ta sẽ phải có một quyển về nhân sinh con người, đúng không? Em luôn phải suy nghĩ theo hai thứ như thế à? Câu hỏi rất thú vị đấy, tại vì em chưa bao giờ em nghĩ đến cái việc đó. Em nghĩ là để trả lời câu hỏi này thì em nghĩ là những cái kỳ vọng của mọi người và những cái nó không hẳn là cái kỳ vọng của mọi người. Tại vì em nghĩ là nếu mà mọi người thực sự mà follow em một thời gian dài thì sẽ biết là em nhảm nhí và em xàm đến mức độ nào. Em không nghĩ là em sâu sắc đến thế. Thì cái đó thì mình sẽ quay lại mình nói sau một chút nữa để xem con người như thế nào là nhảm nhí và như thế nào là sâu sắc. Thế nhưng mà em nghĩ là tại vì em làm nghề cũng một thời gian không phải là quá dài, thế nhưng mà cũng đủ một thời gian để em có thể phân tích được đâu là cái khuôn mẫu, một cái kịch bản thường thấy ở mọi người. Ví dụ như là cùng một câu hỏi là bạn bắt đầu làm vlog như thế nào và bạn xây dựng cái kênh của bạn như thế nào, thì khi mà một trang báo, một bài báo họ phỏng vấn cái câu đó mà họ đang nói về cái vấn đề họ muốn phân tích về media, về mạng xã hội, về truyền thông, thì em sẽ trả lời tập trung theo cái hướng đó. Em sẽ cố gắng mang lại cho họ cái thông tin mà họ đang muốn khai thác. Thế nhưng mà nếu mà họ đang muốn tìm hiểu về em thì em lại trả lời theo một khía cạnh cá nhân hơn. Còn nếu mà họ đang khai thác về gọi là theo cái hướng gọi là chọn ngành, chọn nghề đó, thì em lại đi theo cái hướng đó. Tức là mình dần dần có những cái bối cảnh, có những cái câu hỏi nó lặp đi lặp lại, mình trả lời đi trả lời lại thì mình thành một cái lối mòn thôi. Thì mình biết vậy thôi. Khi mà mọi người hỏi em về sách đó thì là mọi người thường nghĩ em biết là có một số người nghĩ là truyện tranh là con sâu đục khoét tâm hồn. Thế nhưng mà em lớn lên với truyện tranh và nó là một phần trong đời em thôi. Nó cũng là một phần cuộc đời chị và chị thấy không. Nhưng mà nó dẫn đến cái việc cái series mà em hay tản mạn chuyện làm người lớn của em á, thì chị thấy nó đúng theo hai cái nhánh đó. Cái cảm nhận của chị khi mà nghe hay là xem một chút xíu thì thấy là em hơi giống một đứa trẻ con nhòm vào cái thế giới người lớn đấy. Thế nhưng mà chị không biết có phải do sự kỳ vọng hay là do hình ảnh hay là do một cái gì đó, em lại phải đóng vai cái người lớn đấy ở trong cái thế giới người lớn đấy và phân tích về cái người lớn của họ. Tức là nó có một cái cảm giác nó có hai cái vai. Thì cái cảm nhận này có đúng không? Em nghĩ nó là hai cái điều nó đi song song nhau. Tức là đúng, chị nói đúng, em là một đứa trẻ con mà dòm vào thế giới của người lớn. Tức là mình
mình là mình thôi. Mình từng là đứa trẻ con, và cái thời gian mà em làm trẻ con tính đến thời điểm hiện tại, cái thời gian mà là em làm trẻ con nó lâu hơn cái thời gian em làm người lớn. Thế cho nên là em nghĩ là cái phần trẻ con của em nó lớn hơn cái phần người lớn, mà thực sự cũng không ai có thể phân định rạch ròi là từ cái mốc nào mình trở thành người lớn. Mình chỉ có thể là một đứa trẻ con toàn phần, toàn thời gian. Sau đấy dần dần mình mới bắt đầu nhặt nhạnh cái này, mình bắt đầu tập cái này. Mình tập từ tự dọn nhà, tự nấu cơm, cho đến về sau là mình bắt đầu chăm sóc cho một đứa trẻ con khác. Thì lúc đấy thì chắc chắn là mình cần phải là một người lớn rồi đó. Thì dần dần cái nhiệm vụ của mình nó lớn dần lên. Thì em nghĩ nó là một quá trình chứ nó không phải là một cái khái niệm rạch ròi. Thế nhưng mà đúng là trong con người em nó có rất là nhiều suy nghĩ của trẻ con và rất là nhiều suy nghĩ của người lớn, nó đan xen nhau. Và em thấy cái việc đấy là chuyện bình thường. Khi mà em còn là trẻ con đó, em nghĩ nhiều hơn về kỳ vọng của xã hội, của người lớn, của những cái gì mà được xã hội cho là tốt ở một đứa trẻ. Ví dụ như là em quan tâm nhiều hơn đến việc là làm như thế nào là một con ngoan, làm như thế nào là một trò giỏi, và như thế nào mình phải đi học là như thế nào là con ngoan là phải có những cái gạch đầu dòng này, trò giỏi là phải có những cái gạch đầu dòng này, và mình cố gắng mình form mình theo cái hướng đó. Thế nhưng mà đến cái thời điểm hiện tại thì em nghĩ là em đã phấn đấu để được là chính mình. Em đã và cái điều này không phải là cái điều mà nghiễm nhiên nó xảy ra, hoặc là cái điều mà nó được trao cho mình, mà nó là cái điều mà em đã kiếm được. Em đã kiếm được cái sự tự do được là mình, bất kể là mình là cái mức độ bao nhiêu phần trăm trẻ con, bao nhiêu phần trăm người lớn. Thế nhưng mà em được tự do, em có được toàn phần cái tự do của một người lớn. Tự do được làm trẻ con khi được là người lớn là một cái đặc quyền rất lớn mà em nghĩ là em đã kiếm được cho mình. Và cái chữ em có vẻ cái chữ người lớn ấy nó cũng lặp đi lặp lại nhiều trong các cái suy nghĩ của em, đúng không? Chị suy nghĩ như thế này, chị rất thích cái từ tò mò, và bản thân chị trong lúc làm nghề thì mình thấy cái sự tò mò là cái lực kéo lớn nhất của mình. Khi mình làm một cái nội dung này thì không bởi vì mình nghĩ là nghề của mình đến lúc mình phải làm cái nội dung mình rất là tò mò cái chuyện đấy. Thì chị thấy cái đấy ở trong cái việc làm nội dung của em, tức là em có thể mình đặt cái mối tương quan cứ người lớn với trẻ con, và trẻ con thì rõ ràng là giỏi hơn người lớn ở cái phần tò mò này. Chị có 2 đứa con và luôn luôn hỏi mình cái câu hỏi, và đến lúc sẽ hỏi những câu như thượng đế là gì, thì cái thánh giá đấy, đúng không? Trong giá chuẩn bị Giáng sinh là cái thánh giá đấy bắt đầu nguồn là đâu, thì từ những cái nhỏ xíu như vậy. Chuyện tò mò quan trọng với em chứ. Em trông em vậy. Thì tại vì như này, trông em trông như một người biết hết ấy. Đúng không? Mọi người không nói thế với em à? Có một cái sự chắc nịch của một người biết hết mà, hoặc là sẽ biết hết. Em không nghĩ cái sự chắc nịch của em nó là sự chắc nịch của một người biết hết, mà em nghĩ sự chắc nịch của em là sự chắc nịch của một người rất bướng. Ok. Ok. Em nghĩ là một người khá bướng trong cái quan điểm, trong cái cách sống của mình. Thế nhưng mà may mắn thay, em lại không phải là cái người mà nghĩ rằng mình là biết hết, mình là hay nhất, mình là tốt nhất. Thế cho nên trong khi em giữ cái quan điểm của mình, trong khi em giữ cái bản tính của mình, thì em lại biết là thế giới ngoài kia nó lớn đến cỡ nào, và mình còn phải học nhiều đến cỡ nào, và có quá là nhiều điều mà mình còn được khám phá. Ví dụ như là bây giờ em thấy khi mà mình đi nước ngoài, giống như cái chuyến đi của mình đi Bangkok, thì là mình gặp rất là nhiều các bạn nhà sáng tạo ở vòng quanh thế giới, và tất cả các bạn đều biết một cái điều gì đấy mà mình chưa biết. Và em cảm thấy cái điều đấy nó làm cho em có cái năng lượng sống, tại vì em không biết là ngày mai nó sẽ mang lại cho em cái điều gì khi mà em được kết nối với một cái người hoàn toàn xa lạ với mình. Đó, bởi vậy cho nên em nghĩ là em duy trì được cái mức cân bằng tốt nhất mà em có thể cho bản thân em và cho mức nhu cầu sống của em. Đó, em không nghĩ cái mức cân bằng của em là tốt nhất, là hay nhất, là hoàn hảo nhất, mà chỉ là nó cân bằng nhất dành cho em. Mình nói một chút về chuyện làm nội dung. Trong 23 năm vừa qua, với em này, với một số các bạn YouTuber khác, thì cái câu chuyện vlogging nó hot trở lại. Mình gọi là hot trở lại bởi vì có cái thời lứa đầu tiên là JV này, rồi Huy My này, và cái việc self-help,
cái việc mà tự mình phải suy nghĩ tích cực, phải giúp đỡ bản thân mình, đưa cho mình những cái thử thách, nó cũng hot trở lại và nó được ủng hộ rất là nhiều. Nhưng theo em thì nếu mà chúng ta gói nó thành một cái xu hướng, thì cái xu hướng này, chị biết là em không muốn bàn chuyện quá xa, nhưng mà với là một cái người làm nội dung đó, thì em có phải suy nghĩ về những cái xu hướng này không? Em có phải nghĩ đến chuyện là làm gì mới cho một cái xu hướng mới không? Em cố gắng em làm mới mình. Tức là tại vì nếu mà cứ làm gì hoài em cũng cảm thấy bản thân em cũng thấy chán, và em cũng tìm cách làm gì đó mới trong cái phạm vi mà em có thể. Từ năm 2019 đổ lại thì với em cái gì đấy mới là đi một nơi mới và học một cái điều mới và thấy một cái điều gì đấy mới, gặp những cái người mới. Thế nhưng mà từ năm 2020 thì là em phải thêm cái cụm từ trong cái khuôn khổ mà mình có thể. Tại vì không đi nhiều, nhắc đến đã thấy chán. Thì em cố gắng trong cái khả năng mà em có thể. Không phải là tại vì em biết là em phải mới, mà là tại vì em luôn luôn muốn có một cái gì đó nó mới. Em luôn luôn muốn như vậy. Làm một cái gì đấy mới và học một cái gì đấy mới và chứng kiến những cái điều mới nó rất quan trọng đối với em. Thế cho nên là em nghĩ nó chỉ là một phần con người em thôi, chứ không phải là cái gì mà em phải em phải cố là bây giờ cái gì mới đây, có cái gì mới để mình cố mình làm. Thì em không có phải tự ép em, mà nó là cái điều mà em bắt buộc phải làm, nếu không em sẽ chán lắm. Nhưng mà liệu có một cái, chị không biết, nhưng với bạn JV ấy, thì là JV một ngày thức dậy quyết định là xóa hết tất cả những vlog cũ để biến mình thành một người làm phim. Tất nhiên là mọi sự thay đổi thì nó không cần phải drama quá lên. Em có hình dung một chút về cái sự thay đổi của mình không? Sẽ đến một lúc em cảm thấy là mình làm cái gì đấy khác không? Có đã nghĩ đến chưa? Đúng là em là một người rất lo xa, và có thể là một lúc nào đó trong quá khứ em đã từng nghĩ câu hỏi đó, không phải một lần mà nhiều lần. Nhưng mà bây giờ cuối năm 2020 rồi, chị hỏi em câu đấy, bây giờ nói thật. Ok, nhưng mà chị nghĩ đấy là một câu trả lời quan trọng. Em không còn hỏi em câu đó nữa rồi. Bây giờ em biết là được đến đâu em tính tới đó. Và những cái điều mà em không biết là em không biết là năm sau nó sẽ làm sao, thậm chí tháng sau nó sẽ làm sao, em không biết. Cái đó em không biết. Em không biết thì em thừa nhận với bản thân là em không biết. Thế nhưng mà cái điều mà em biết ấy, là mình sẽ tìm được cách để thích ứng với cái việc đó vào cái thời điểm đó. Nhưng mà nhá, ngoài cái việc là chị không biết, nhưng mà cuộc sống gia đình của em liệu có thay đổi không? Tại mình cứ hay nói ngay lập tức mình quy nó vào chuyện sự nghiệp hay chuyện, còn cuộc sống gia đình nó sẽ thay đổi không? Chị thấy em có phải có nhà mới không? Dạ đúng, em đang trong những cái ngày này là những ngày mà mình quay phim, có thể đến cái lúc mà mình đăng là cái nhà nó xong rồi, tại vì bây giờ là đã vào giai đoạn nước rút rồi. Mọi người ở trong lĩnh vực xây dựng đó thì là mọi người đều cố gắng xong tất cả mọi việc trước Tết. Bây giờ thì cũng đã gần Tết đến nơi rồi. Bởi vậy tất cả mọi thứ nó đang hoàn thiện, và những cái ngày này là những cái ngày mà rất là nhanh đối với em, mọi thứ nó di chuyển rất là nhanh. Thì cái đó cũng là một cái em nghĩ cũng là một cái mới. Đúng là từ nãy đến giờ chị hỏi thì em chỉ nghĩ đến sự nghiệp thật. Chứ em không nghĩ đến gia đình. Tại vì em nghĩ cái điều này cũng là một cái điều thú vị. Khi mà chị chỉ ra thì em mới nhận ra cái điều đó. Em nghĩ lý do là tại vì khi mà chị hỏi em về tương lai, về những cái gì mà em phải suy nghĩ, thì nó thiên về sự nghiệp hơn. Và đó là bởi vì cái đó nó có nhiều thay đổi và sóng gió nhiều hơn. Còn gia đình em nó vốn là một cái gì nó rất là yên đối với em. Này, nhưng em có định có em bé chưa? Theo lý thuyết là rồi. Nhưng mà đến lúc đấy nó không yên nữa, em không dùng được chữ từ yên được đâu. Đúng. Bởi vậy nó yên được lúc nào thì em biết lúc đó. Em biết bạn bè em bây giờ cũng có những em bé nhỏ, và em cũng đã dần em cũng đã chứng kiến được một chút, gọi là gì ở trong phim ảnh người ta gọi là sneak peek. Đó thì là em cũng quan sát được là nó sẽ không yên như thế nào rồi.
Về cơ bản, theo lý thuyết mà nói thì đúng là tụi em đang có ý định có con từ đầu năm nay cơ. Nhưng mà tại vì có quá nhiều thứ nó xảy ra, cho nên là tự nhiên cái việc mà có con đó, nó bị gạt ra xuống dưới cái danh sách mà ưu tiên trong thời điểm hiện tại. Và em nghĩ là vào cái thời điểm này thì phải nói đến năm sau rồi. Thì em cố gắng em không quá lo về cái việc đó. Bao giờ nó xảy ra thì là nó sẽ xảy ra thôi. Nhiều người hỏi em là tại sao đến giờ vẫn chưa có em bé, em cũng không biết trả lời câu đấy như nào. Không, cái câu hỏi đấy là câu hỏi kiểu người Việt Nam rồi. Thế một chú mèo mới. Nhà em nhân khẩu em nghĩ như thế là có thể gọi là tối đa em có thể rồi ở mức độ hiện tại. Thế nhưng mà em không thể nói đến tương lai được, tại vì ở tương lai thì nói thật là cái nhà mới của tụi em thì cũng lớn hơn một chút, thì biết đâu đó lại có thêm chỗ thì lại là thêm. Và nhiều khi em nói thật, cái này thì mình cũng không thể nào mà mình dự tính được, tại vì chó mèo nhà em là khi nào mà tình cờ mà nhặt được về thì nuôi thôi. Bởi vậy cho nên là mình cũng không biết là trong tương lai thì nó sẽ xảy ra như nào thì mình không tính được trước. Nhiều người ta đi mua thì người ta còn tính, thế nhưng mà em thì em không tính được cái chuyện đó. Đó, nhà cửa, con cái, gia đình, với em nó là một cái nó vẫn rất yên vào thời điểm hiện tại. Nó là một cái gì nó rất là ổn đối với em á. Cho nên là khi mà nói đến gọi là kế hoạch tương lai thì em thường không nghĩ đến gia đình khi mà em nói đến kế hoạch tương lai. Chị nghĩ điều đấy là một điều tốt. Chị nghĩ ai cũng cần một cái gì để nó vững chắc, nó không quá bận tâm nhiều. Cái podcast mình nói cũng đủ lâu, nhưng mà chị luôn kết bằng một cái câu hỏi là trong cả cái hành trình đã đi qua, nếu có một chữ bỏ trong đầu thì cái gì sẽ là cái gì em đã bỏ rồi. Công việc là một cái mình nhìn thấy rồi đúng không? Thậm chí là mình sẽ bỏ một cái nơi trốn nào đấy, thì cái em đã bỏ cái gì rồi? Em nếu mà nghĩ ngay lập tức ra. Trong năm vừa rồi em bỏ kỳ vọng. Và cái sự bỏ đấy nó không dễ dàng với em một chút nào. Tại vì cái kỳ vọng của em vào năm nay nó lớn lắm. Thế nhưng mà em có nhắc được lại cái kỳ vọng đấy không? Cái kỳ vọng đấy nó là một cái cảm giác, nó giống như là khi mà ví dụ như cái chuyến đi đầu tiên của em là với chị trong năm mình đi Bangkok. Em biết là trong năm em sẽ còn đi nhiều nữa. Đấy, em biết tại vì em đinh ninh là cả năm của em sẽ hoạt động, đi làm những điều mới, những con người mới tham gia. Thì ok, tôi rồi chị không muốn mang lại cái đấy lại. Thôi bây giờ mình nghĩ theo hướng tươi sáng nhá, là sau khi người ta bỏ lại cái gì ấy thì người ta sẽ được một cái gì đấy. Trông thế thôi mình vẫn được cái gì đấy. Em không biết là em được cái gì. Do kiểu chí phèo thôi. Đấy thì em bỏ kỳ vọng của em thì em bỏ kỳ vọng thì em bớt được cái nỗi thất vọng. Tại vì bây giờ cái kỳ vọng của mình nó đã không đạt được rồi, mình thất vọng thì cũng có làm được gì đâu. Cho nên là bây giờ mình có những cái người ta giống như người nước ngoài, em hay nghe người ta nói take one day at a time, là mình hãy cứ nhận cái ngày hôm nay là ngày hôm nay cái đã. Hôm nay tính, hôm nay, mai tính tiếp. Đấy là em bây giờ em sống kiểu như vậy. Hàng ngày của em, mỗi ngày bây giờ nó là một cái danh sách việc phải làm, to-do list. Cái to-do list của ngày mai dù nó nhiều đến mấy thì ngày hôm nay em cũng chỉ tập trung vào cái to-do list của ngày hôm nay thôi. Nếu mà ngày hôm nay mà em ngồi em nhìn cái to-do list của ngày mai, tuần sau các thứ, nó rất là căng thẳng và nó không giải quyết được vấn đề gì cả. Mình làm từng cái một thì tự nhiên mình có cái khả năng và có cái sự tập trung để mình từ rồi nó cũng sẽ xong hết việc. Thế nhưng mà mình phải bình tĩnh, bình tâm. Đó, thì nó cho em được cái sự bình tĩnh, bình tâm đó. Được cái đâu tính đến đấy. Và cái điều này nó là một cái gọi là một cái thành tích rất lớn đối với em. Tại vì em vốn là người hay lo xa. Em vốn là một người cực kỳ lo xa. Em phải tự nhận cái điều đấy về bản thân em. Thế cho nên bây giờ thì em bớt lo xa hơn trước.
Tại vì lo xa cũng chẳng được gì, mà cũng chẳng lo xa nổi ấy, trong cái tình hình này ấy. Đấy là cái mà em đã bỏ được rồi. Còn cái mà em muốn bỏ trong thời gian tới hả? Em không biết nữa chị. Em không có tật xấu nào em? Tật xấu à? Tật xấu thì nhiều lắm. Em muốn cố gắng em bớt vứt vớ linh tinh, rồi em bớt nhà cửa. Em mong là nhà mới của em sẽ gọn gàng hơn, có nhiều chỗ để em có thể tổ chức đồ một cách khoa học hơn, thì là em sẽ sống gọn gàng hơn. Gì nữa? Mới đến đó thôi chị. Giờ chỉ mới đến đó. Giờ chỉ mới xong nhà trước Tết. Đấy, xong nhà trước Tết xong, giữ gìn nhà cửa gọn gàng. Đấy. Đấy, okay. Mục tiêu trước mắt. Không, thế cũng khá là đủ và rất là hợp. Vì Vietcetera đang làm một cái series là Saving Holiday, tức là nhiều khi cứ đến Tết đến rồi cuối năm mình mua sắm quá nhiều mà mình quên mất là thực ra mình quay về mình dọn dẹp, mình deep cleaning, mình dọn không phải chỉ đồ mà mình dọn tâm trí của mình học cách sống tối giản hơn. Đấy, thì đấy là những cái điều mà thực ra Vietcetera đang khuyến khích mọi người làm. Thì câu trả lời của em nó rất là vừa vặn vào trong cái team của bọn chị. Chắc là cuộc trò chuyện của chúng ta sẽ như vậy thôi. Nhưng mà chị nghĩ là thì mình nghĩ là chắc có nhiều khán giả của Giang có thể sẽ xem ké cái video này. Em có gì nói với các bạn không? Hay là em nói này, nhưng mà em cũng nói khá là nhiều về cuộc sống của em. Em luôn có một cái bí mật nào em không nói không? Hay là em là người khá là trong veo, em thường mọi người sẽ luôn biết em như thế nào? Em cũng không nhiều bí mật đâu. Thế nhưng mà một cái bí mật em có thể nghĩ ngay ra vào thời điểm hiện tại là vào cái thời điểm này, tại vì em có một cái truyền thống từ năm 2017 đến giờ, tức là 3 năm của kênh Giang Ơi, thì mỗi cuối năm hoặc là ngày đầu năm mới sẽ đều có một cái video để kết lại cái năm trước, 2017, 2018 và kết lại 2019. 3 cái video. Các bạn nào mà follow em lâu thì là các bạn ấy đang chờ cái video của năm nay. Đấy, và ngày hôm nay là ngày 23 rồi. Tức là chỉ còn 7 ngày nữa là có cái video đó rồi. Và một bí mật mà có lẽ là chia sẻ với các bạn là mình chưa biết làm gì hết. Chưa biết tổng kết gì. Thực sự nếu mà bây giờ mà quay cái video đó thì chỉ có ngồi im, không biết nói gì. Thực sự không còn gì để nói hết trơn. Không còn gì để nói về cái năm vừa rồi luôn á. Và nó chán, không biết nói gì thực sự. Đó là cái mức độ chán của em đó. Vào cái năm ngoái thì có một cái sự là như vậy. Cái năm 2019 thì em kết năm 2019 bằng một cái video là ôi năm 2019 mình hoạt động nhanh quá, nhiều khi mình quên mất là mình cần phải nghỉ ngơi, mình cần phải chậm lại các thứ. Năm 2020 này mình muốn chậm lại, mình muốn nghỉ ngơi các thứ. Chúc mừng. Đó, nhiều khi người ta nói là hãy cẩn thận cái điều mà bạn mong muốn. Tại vì khi mà bạn đạt được nó rồi, bạn mới nhận ra là thực ra nó không phải là cái điều bạn muốn. Đó. Thì năm 2020 này thực sự là chưa có ý tưởng gì cho cái video đó hết. Và thực sự không có bất cứ một cái cảm hứng gì để làm cái video đó hết. Đó là cái mood, cái tâm trạng của năm nay đó. Thế nhưng mà ai biết được, biết đâu 3 hôm nữa, 5 hôm nữa sẽ có một cái ý tưởng gì đó và nó sẽ có thể chốt lại 1 năm cho chúng mình một video thì sao. Đấy là cái bí mật mà có thể là thì mình rất tin vào điều đấy. Thì mình rất tin vào là đôi khi chúng ta phải rơi xuống đã thì chúng ta mới bay lên được. Đúng, năm 2020 chính xác là năm của sự rơi xuống rồi. Thôi dù rơi xuống hay bay lên, dù là hôm nay phải nghĩ đến chuyện là phơi bao nhiêu cái quần cái áo, 19 cái. Đấy, thỉnh thoảng phải phơi khác đi thì câu chuyện nó cũng sẽ khác đi. Chúc tìm ra những cái tất còn thiếu của mình. Thì mình vẫn tin thôi là tất nhiên là mình cứ trung thực với cái cảm xúc của mình. Nếu bây giờ mình đang cảm thấy rất là chán thì đấy là câu chuyện chán của nó. Nhưng mà không thể biết là ngày mai như thế nào. Và thì mình nghĩ nhiều khi cuộc sống hay nhất là ở những lúc như thế này. Thôi thì chúc cho Giang một năm mới biết mình muốn gì, bớt được kỳ vọng đi nhưng mà vẫn có những giấc mơ bay bổng. Cảm ơn Giang đã đến với Have a Sip. Cảm ơn các khán giả đã theo dõi và biết thêm một số các tật xấu của Giang ngày hôm nay. Cảm ơn chị Minh và cảm ơn tất cả các bạn. Ok.
Các bạn có thể nghe bản full của podcast tại playlist Have a Sip trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên rằng chúng ta có hẹn vào tối thứ 6 hàng tuần trên các kênh của Vietcetera.